vào dịch thì chúng ta có rất là nhiều sự chuẩn bị, nhưng mà hai cái sự chuẩn bị chính đó là chuẩn bị về mặt kiến thức và thứ hai là chuẩn bị về cái mặt thể hiện phát âm và cái phong cách để mình diễn đạt như thế nào. Thì bây giờ xin mời các bạn nghe chị Ly nói về kiến thức chuẩn bị như thế nào ạ? 우선 가장 중요한 것은 자료를 꼭 받아야 되죠. 물론 자료가 있는 통역도 있고 자료가 없을 수도 있습니다. 그러나 최선을 다해서 우선 자료를 받아야 하고요. 자료를 받은 이후에는 스스로 공부를 해야 합니다. 자료 준비, 집에서 열심히. 그리고 동시통역은 파트너가 있기 때문에 서로가 공부한 내용을 전화든 혹은 화상을 통해서 함께 단어, 크로스 체크를 하면서 지식을 공유해야겠죠. 어떤 기관이나 혹은 기업들은 자료를 미리 주지 않는 경우가 있거든요. 그럴 때는 아주 공손하게 정중하게 자료 요청을 해야겠죠. 그래서 그 자료를 받으면 무조건 자료를 공부를 하고 연구를 하고 그리고 그 자료와 관련된 모든 검색어들을 함께 공부해 나가는 것이 좋습니다. Nhưng mà cho em hỏi là trong trường hợp mà không có tài liệu thì mình sẽ chuẩn bị như thế nào? 자료가 없을 때에는요, 그 주제 포커스 포럼이나 세미나 같은 경우는 주제가 있습니다. 그렇죠? 그 주제와 관련된 모든 검색어를 찾아서 공부해야죠. 무조건 자료를 컴퓨터를 통해서 우리가 검색해서 자료 확보, 그 자료는 너무나도 많기 때문에 컴퓨터 속에서 무조건 찾아야 합니다. 그 이름에 맞도록. Có nghĩa là mình sẽ nắm trước chủ đề, xong sau đó mình tìm những cái từ khóa liên quan đến chủ đề và dùng cái từ khóa đó để tìm trong Internet. 예, 그렇습니다. Dạ, cảm ơn chị. Còn về liên quan đến nội dung để mà chúng ta có thể trình bày thì chúng ta cũng có hai phần chuẩn bị. Phần đầu tiên là chúng ta chuẩn bị về phát âm và chúng ta nói cho nó trôi chảy. Mặc dù là trong tâm trí của chúng ta có thể là biết được về nội dung đó, nhưng nếu chúng ta không nói thì chúng ta sẽ không nói trôi chảy được. Vì vậy nên là đầu tiên là chúng ta chuẩn bị giống như chị Ly vừa nói, xong rồi sau đó là chúng ta luyện phát âm, chúng ta đọc đi đọc lại rất nhiều lần. Xong rồi sau đó là chúng ta trao đổi với, nếu mà có cái người đối tác với mình thì mình sẽ trao đổi xem là em nói như vậy đã tốt chưa. Xong rồi sau đó là mình ghi âm lại để những cái khoảng thời gian giống như là mình đi toilet hay là mình dọn dẹp hay là mình di chuyển thì mình có thể nghe được để mình quen với cái từ đó, đúng không chị? Và một phần không thể thiếu nữa là chúng ta cũng cần nhờ sự hỗ trợ của đối tác của mình. Dù là chúng ta dịch 동시통역 hay là 순찰통역 thì lúc nào chúng ta cũng biết là chúng ta có đối tác. Ví dụ như 동시통역 là cùng dịch với mình, nhưng mà với cái 순찰통역 thì mình có thể dịch chung. Ví dụ như em phụ trách cái đoàn Việt Nam, chị phụ trách cái đoàn Hàn Quốc thì chúng ta hợp tác với nhau, hợp tác cùng nhau thì chúng ta mới có thể làm tốt được ạ. Đúng rồi.